Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Bánh bao là một món ăn quen thuộc, nhưng mà để thành công thì mình cần phải có rất là nhiều thời gian luyện tập và kinh nghiệm. Tuần này, Hana xin gửi tới cô bác, anh chị và các bạn tất cả những gì Hana biết để làm ra một chiếc bánh bao vừa ngon vừa đẹp cho gia đình của mình. Nếu cô bác, anh chị và các bạn quan tâm, xin mời vào bếp làm cùng với Hana nhé. Hôm nay, Hana sẽ làm món bánh bao nhân mè đen tan chảy. Trước tiên mình sẽ lấy 80g mè đen. Sau khi rửa nước cho sạch, mình sẽ cho vào chảo, rang ở lửa vừa và nhỏ cho tới khi mè thơm thì mình tắt bếp. Cho mè ra dĩa và để nguội. Nếu cô bác, anh chị và các bạn không cho ra dĩa thì chảo nóng sẽ làm mè bị khét. Và xay mè cho thật là mịn. Để làm nhân mè đen tan chảy bắt buộc phải có bột gelatin. Mình sẽ lấy 8g bột, cho vào 60g đường cát khuấy đều lên và để qua một bên. Tiếp theo, Hana sử dụng 10g bột nếp, thêm vào 2 muỗng canh nước khuấy đều. Nếu cô bác, anh chị và các bạn dùng bột năng thì phần nhân bánh sẽ khác hơn một xíu. Kế tiếp, đun sôi 190g nước. Sau khi nước sôi thì tắt bếp. Và cho hỗn hợp đường vào khuấy đều cho tới khi đường tan. Khuấy đều hỗn hợp bột nếp lên và cho vào từ từ. Mình vừa cho mình vừa khuấy. Cho vào 30g sữa bay hơi. Hana thấy Việt Nam gọi là sữa bay hơi, bốc hơi. Hana không biết nói vậy đúng không? Cô bác, anh chị và các bạn nhìn theo tên tiếng Anh nha. 20g bơ đậu phộng. Nếu không có sữa này, cô bác, anh chị và các bạn có thể thay thế bằng 15g sữa đặc có đường và 15g nước. Mình sẽ khuấy đều và cho vào. Tiếp tục thêm vào 10g bơ lạc và hỗn hợp mè xay lúc nãy. Khuấy đều tất cả nguyên liệu lên. Bắt son hỗn hợp mè lên bếp. Mình sẽ khuấy ở lửa vừa và nhỏ cho tới khi hỗn hợp sôi. Tiếp tục khuấy thêm 1 phút nữa thì mình tắt bếp và cho ra ngoài để cho thật là nguội. Phần nhân này Hana cảm thấy rất là vừa ăn. Nếu cô bác, anh chị và các bạn thích ngọt hơn thì mình có thể tăng thêm đường. Nhân mè đen sau khi để thật nguội thì mình sẽ đậy kín lại và cho vào tủ lạnh qua đêm. Phần nhân này Hana chia được khoảng 12 viên nhân. Cô bác, anh chị và các bạn có thể chia dao động từ 25 tới 30g. Sau đó mình sẽ vo tròn nhân lại và tiếp tục đậy kín cho vào tủ lạnh cho tới khi mình làm bánh. Để làm phần bột thì Hana sử dụng 6g men khô, 1 muỗng cà phê đường cát, khuấy đều lên, thêm vào 2 muỗng canh nước ấm. Men này mình không cần kích hoạt, nhưng mà Hana làm vậy cho chắc ăn. Lỡ men bị cũ không hoạt động thì sẽ tốn bột và tốn công. Đậy men lại và mình để 5 phút cho men nở. Đây là 180g sữa. Mình sẽ thêm 60g đường cát loại nhuyễn vào khuấy đều. Phần bột của bánh bao rất là quan trọng. Đây là bột Hana thường hay sử dụng. Mình sẽ dùng 400g bột và 10g bột nở rây đều. Hana học làm bánh bao. Bột có hàm lượng gluten thấp, protein thấp
thì làm bánh ngon hơn. Nhưng để tính hàm lượng của bột thì không phải ai cũng biết. Để chắc ăn nhất, cô bác, anh chị và các bạn cứ thấy trên bao bột người ta ghi làm bánh bao thì mình mua. Lần lượt thêm men, sữa dao và mình sẽ nhồi bột 18 phút. Ở số 2, cô bác, anh chị và các bạn nhồi tay thì thời gian cũng giống như vậy. Sau khi nhồi xong thì mình sẽ vo tròn viên bột lại, bọc kín và mình để nghỉ 15 phút. Sau 15 phút thì mình sẽ lăn dài khối bột và chia đều khoảng 50 gram trên một viên. Phần bột này Hana chia được 13 cái. Phần nào không có nhân một chút mình làm bánh bao không. Bột sau khi chia xong thì mình để ra ngoài 6 viên làm trước. Phần còn lại mình sẽ bọc kín để tránh bột bị khô. Tiếp theo mình sẽ ấn dẹp từng viên bột và gập đôi lại. Mình làm lần lượt như vậy cho tới hết. Trong khi làm, cô bác, anh chị và các bạn nhớ đậy kín bột lại để tránh bị khô phần bột đang làm. Và trở lại viên đầu tiên, mình sẽ cán dài ra và cuộn tròn lại. Mình cũng làm như vậy lần lượt cho tới viên bột cuối cùng. Khi mới bắt đầu làm, cô bác, anh chị và các bạn sẽ thấy bột không được mềm và không được mịn vì mình sử dụng ít chất lỏng. Nhưng sau khi nhiều bước thì phần bột này trở nên mịn màng hơn. Một mẹo quan trọng quyết định bánh mình có được mịn màng không thì cô bác, anh chị và các bạn để ý cái mặt phẳng mình cán bột. Phần này Hana để ý rất là nhiều lần, không hiểu tại sao mình làm hoài mà mặt bột mình không được mịn. Cô bác, anh chị và các bạn mua một miếng gạch bông loại trơn láng, sau đó mình rửa cho thật là sạch và để dành làm bánh. Để bánh được mịn màng và dai hơn thì mình sẽ lấy viên bột đầu tiên, đặt mặt nhẵn xuống dưới. Sau đó dùng mu bàn tay vừa ấn vừa xoay khoảng 10 lần. Bây giờ cô bác, anh chị và các bạn có thể thấy mặt bột rất là mịn. Mỗi lần làm, cô bác, anh chị và các bạn làm hết một lần và trở lại viên bột đầu tiên. Với phần nhân 30 gram thì Hana sẽ cán bột có đường kính khoảng 9 cm. Sau đó mình sẽ lăn cho mép bột mỏng ra và cho nhân dao gối lại. Phần tạo hình cô bác, anh chị và các bạn nhìn Hana làm sẽ dễ hơn là diễn tả. Và đây là viên bột Hana vừa tạo hình xong, rất là mịn và rất là tròn. Một mẹo quan trọng để phần bánh này được nở tròn đẹp hơn thì cô bác, anh chị và các bạn nhớ lót ở dưới một cái khuôn để một chút bánh nở giữ phơm bánh. Cái này Hana thấy không ai chia sẻ, Hana để ý người ta làm mới biết.
Bánh sau khi làm xong mình sẽ cho vào son hoặc vào chảo, đậy kín lại và ủ cho bánh nở. Và tiếp tục tạo hình giống như vậy với phần bột còn lại. Phần bột dư cô bác anh chị và các bạn nhớ dùng kéo cắt, vì mình ngắt có khi bị xì nhân mà mình không hay. Phần bột không có nhân cô bác anh chị và các bạn cũng vo viên giống như vậy. Và mình sẽ làm bánh bao không. Vì Hana thử hết một phần nhân nên sẽ dư ra 2 phần không có nhân. Mình cũng đặt viên bánh vào son và đậy kín lại, ủ cho bánh nở gấp rưỡi hoặc là gấp đôi. Và đây là bột bánh của Hana sau khi ủ đủ. Thời gian ủ bột rất là khó nói. Cô bác anh chị và các bạn canh theo thời tiết. Có khi lâu, có khi nhanh. Để biết bánh ủ đủ hay không thì cô bác anh chị và các bạn nhìn bánh sẽ nở khoảng gấp rưỡi hoặc là gấp đôi. Mặt bánh căng bóng mịn. Chạm tay vào mép bột thì bánh có độ đàn hồi trở lại, và đặc biệt bánh có mùi thơm nhẹ của bột lên men. Bây giờ mình sẽ đi chuẩn bị phần nước sôi hấp bánh. Nấu khoảng 1/3 xửng nước. Và cuối cùng, một mẹo rất là quan trọng quyết định bánh hấp được mịn màng hay không. Hana để ý thấy trước khi cho bánh lên hấp, có người lót phía dưới một miếng vải hấp, có người đặt thêm một ngăn hấp lên trên, sau đó mới đặt bánh lên. Cái này cũng không ai chia sẻ, mình phải để ý người ta làm, mình mới biết. Mình sẽ hấp ở lửa lớn khoảng 12 phút, sau 12 phút thì tắt bếp và để thêm 3 phút nữa. Vì Hana sử dụng bếp điện nên còn sức nóng, mình phải nhấc xửng hấp qua chỗ khác. Và đây là thành phẩm bánh của Hana sau khi hấp xong. Bánh rất là tròn, mặt bánh rất là bóng đẹp. Để hấp mẻ thứ hai thì mình cũng đun sôi nước lại. Nếu nước ít thì cô bác anh chị và các bạn có thể thêm. Mình tiếp tục xếp bánh lên và hấp giống như vậy. Và đây là thành phẩm bánh mè đen tan chảy Hana vừa hấp xong. Mặt bánh thì rất là căng bóng, vỏ bánh bên ngoài thì mềm xốp. Vì mình có lót thêm một cái khuôn ở dưới, nên cô bác anh chị và các bạn thấy bánh dự phơm rất là đẹp. Nếu không lót thì sau khi ủ nở, phần bánh sẽ bị bẹp ra. Nhân mè đen tan chảy rất là ngon, vị rất là vừa ăn. Cô bác anh chị và các bạn nếu làm theo giống như những gì Hana chia sẻ thì rất là dễ dàng thành công. Nếu thích những gì Hana chia sẻ, nhớ đăng ký ủng hộ kênh của Hana nhé. Hana cảm ơn cô bác anh chị và các bạn rất nhiều. Hana kính chúc cô bác anh chị và các bạn nhiều sức khỏe, nhiều niềm vui và nhiều thành công trong cuộc sống. Hana xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại cô bác anh chị và các bạn vào thứ Sáu.